Ôi ông ổn cha tùm nón mình tên món á cha. Oh wow. Chúng đẹp xua cha nè, ôi ngày đi dương mà thưa linh hằng con cho muối đồng bờ túm cha, ôi mừng con bảo dương wow, ôi lọ mình tên bông ôn cha nè, ôi hình con bảo dương mình trao mình tên món cha, hay bông ôn bảo con sờ bông con cha này, ôi sờ bông con, ôi cha này sờ bông con bảo dương bông ôn cha này, ôi nè bông ôn bảo đại squat cha, bảo đại squat này sờ bông con bảo dương á, cha ôi bà này cha hai kêu xăm bảo dương nè, miền đôi chia bờ túm, tật tray cha mà té hai nâng sặc rồi sao có mà sao súp hai nâng tầm xo cha. Ô chào lúc cha dương cái đau nè chân dương nhung chập đau đạn bền cha chố cha cha nhung đạn bền cha hói tụ về hiện cái đau mình tích cha nhung đặt sco chố cha nhung đặt sco so chố cha sco vào dưới hiện có hôm hái trắng nhung đạn tầm so chố trời nè ôi đang chui món cha một ổn. Wow chui mình tên một ổn cha lỡ ngược tầm so hay đang sco so vào dưới ban hiện có hôm thì hái trắng nhung đạn sặc rồi sới cho mùi đang một tên chố hay ní ở nhung đâm bờ tung chồi cha hay đã tật tray chương đã ông bờ súp đang bị chê trâu khía wow tôm nôn mình tên một ổ nè cha hái dương đang còn vào dương chố ôi một ổ cha tôm nôn mình tên một á cha. Ô lịch mưa ông vốn wow cha ôi địa chui mình tên đó thằng óc này cha ôi là nhung chập đau phụ hái cha mà thằng óc này mò phụ cho mỗi nhóm cha ôi chết là mồm món cha chui mình tên cha thằng óc này nè wow chui mình tên món á
chà hay lỡ trong linh bảo dưỡng có cho anh hay đấy thằng ốc kia chà lỡ nhung chập đào hiệp trầm hộp mấy không ổn chà wow thằng ngon một kia mà chà này ô chà lỡ con linh bảo dưỡng cho anh tụi rồi hai ngọt kia chà lỡ nhầm hộp ấy nè chà hòm chui món nè chà lỡ mà hộp mình nhóm ngọt kia nè hộp mình nhóm nè ôi ngon được tên nữa đó ngon được tên nữa oh, wow chà lỡ trong hộp ai đó một nhậu hộp ba tròn mình tên món chà nè chà trắng việc chăm sóc ở cuốn bông mai bông ổn lại bàn tạm đan tu sna bỏ những nhóm ta đang chăm sóc một con chó chăm được lia bye bye